rồi. Lắm. Ôi. Những đại ca đầu gỗ khắp nơi vào đây mới hay luật buồng. Cháo sườn ăn no gà nó thông tai rồi cúp pha bò mỗi ngồi qua. Chuyện của tôi ngày xưa do em chơi đùa đời, bỏ mặc cha mẹ tôi khuyên ngăn tôi hết lời theo đám bà mi ba. Trong thời gian tôi mới thấy an hận, bạn bè thân của tôi vừa chết đưa đi Lào. Người về lại đàn chơi thương yêu mình. Hello, hello. Tao anh hát bài lạc không được, tao sáng anh ra rồi. 18 xuân rồng có thằng giết người cướp xe ôm, thằng bạn tôi giết người tình trong lũ say. Chuyện của tôi ngày xưa do em chơi đùa đòi, bỏ mặc cha mẹ tôi khuyên ngăn tôi hết lời theo ra bạn đi ba, bay ra phải gần xa. Nhưng thằng này tôi qua thân tôi mang bao tội lỗi. Chúng ta thương mẹ mà đành lòng là quay lưng. Hai lăm âm lịch nhìn người cười mà rưng rưng. Bên kia là pháo hoa, rộn ràng người đến xem. Họ hàng mừng kết duyên, còn phần mình là hết duyên. Anh như trẻ lạc, còn tầm tối trước rừng thông. Nên cắt chim nhỏ lạc đà tìm đến đồ để ngừng trông. Anh là một con đo đó mắt, anh sáng đến xoay vòng. Cho em có một thương phúc, những tiền vui chồng. Vì lúc ấy ta còn trẻ nên tự động và mưu sinh. Anh chưa học hết những người người ta gọi là lung linh. Anh là đôi trong nước và cảnh vật này hữu tình. Còn người ta chọn em áo lụng, còn người ta là phụ mình. Tình yêu ơi, bình yên ơi, về đây đi, để anh vẫn yêu hẹn em. Để gió phá, để đâu là tình ca, để lệ ven. Vì khi mùa xuân ở thầm thì tìm người mà ra đi, anh chẳng biết theo điều gì mà ngày sau đáng thương. Tình nhau như nô hương, tìm em mơ bốn phương. Vì say đến vân vương. Ờ, anh đi chơi lạc còn phần cuối đi rừng thâm. Những cái chúng tôi lạc làm tìm biến đúng hay rừng thâm. Anh làm còn đồng đón mắt anh phải đi xoay vòng. Ra cho em ra một cuộc sống, chắc cũng chắc là quyết chồng. Mẹ đưa khi về tao trở về à? Thôi cô đây em cho kiểu luôn cô. Lên lấy chục cao các bà. Mày đi đem quay à? Cô đau lắm rồi. Cô quay. Xong chưa nữa? Chưa. Ta chưa đó luôn. Chưa đó luôn. Thank you.